chào tất cả anh em đã quay trở lại với kênh của Văn Nóng Lazada. Lần trước mình có làm video review về cái hộp bánh gọi là bánh gì nhỉ, quên mất tên rồi, hộp Phúc Nguyệt Hội An của BBK với giá là 800.000. Hôm nay mình có làm video rất chi tiết rồi. Bánh này sau khi cúng xong vào ngày hôm nay thì cũng đã hết Trung thu rồi. Chúng ta cùng ăn thử bánh này xem như nào. Đó. Chưa mua về mới chỉ là quay review thôi. Hôm nay chúng ta mới ăn thử. Rồi xem thử cái hộp bánh 800.000 này nó sẽ như thế nào nhá. Rồi, cái này thì mình không giới thiệu sâu về cái sản phẩm mở hộp này nữa. Hôm nay chúng ta chủ yếu là ăn thử thôi. Mình sẽ không review, chứ chỉ nói qua một tí thôi. Đây, 800.000 thì anh em sẽ có một cái túi này. Này thì mang đi biếu bạn bè, biếu sếp, biếu người thân, biếu thông gia rồi biếu người yêu đủ các kiểu. Đó, rất là sang trọng luôn. Chúng ta sẽ có một hộp bánh rất đẹp như này. Đó. Đấy, bỏ túi lông ra. Chúng ta sẽ có một cái là Phúc Nguyệt. Đó. Ảnh rất đẹp luôn. Cái in 3D nhá, vàng này. Đó. Vàng thật luôn. Anh em sờ thấy cảm giác là cửa sổ thật này. Cửa sổ nhìn ra cái mặt trăng này. Và đây là cái phố cổ Hội An, bên cạnh chúng ta sẽ có là cái chữ Phúc Nguyệt có hình họa tiết của hoa sen. Và một cái câu thơ rất là khó dịch luôn, mình cũng chả hiểu câu thơ biết là gì đây. Chính là câu thơ này. Thiên thu lanh Phúc Nguyệt văn nhân tuế bất thiên thu thủy thất thần đấy. Cái hộp bánh này thì trọng lượng của nó là 1.000 gram, là 1 cân nha anh em. Tầm rất là nặng bay luôn. Rồi mở ra bên trong chúng ta sẽ có là cái sản phẩm như này. Đó. Rồi đấy, anh em lật này lên này thì nó sẽ có thông số của bánh này. Với cái hộp bánh 800.000 này chúng ta sẽ có là 4 chiếc bánh. Gồm có một chiếc bánh trung thu hải sâm, một chiếc bánh trung thu nhân vi cá, tất cả đều hảo hạng nhá. Một chiếc bánh trung thu trà xanh matcha hạnh nhân, một chiếc bánh trung thu nhân đậu xanh hạnh nhân. Và 4 cái thì đều là 250g, khoảng là 1/4 cân. Đó. Hạn sử dụng cái này là 3 tháng. Anh em có thể mua cái sản phẩm này ở trên nói chung ở rất nhiều cái đại lý của BBK, ở các cái trung tâm thương mại, hoặc là có thể mua online cũng được. BBK có cả hình thức bán online. Rồi đây mình sẽ giới thiệu qua một chút cái này. Thực ra trước mình có làm video rất chi tiết rồi. Chúng ta sẽ có 5 hộp như này. Đó. 5 hộp, 4 hộp bánh và 1 hộp chè nhá. Hộp chè chắc tôi chẳng review đâu. Hộp chè thì nó giống cái chè xanh bình thường thôi. Quan trọng là cái bánh ở bên trong nó như thế nào. Anh em rất là hồi hộp mình ăn thử cái bánh này. Rồi, đó, mình khoái là cái mở cái bánh ấy, ăn xem như nào. Chè thì thôi nhá, nhưng mà mở cho các ông không biết hộp gì, hộp chè. Trà xanh, tại vì ngày xưa là các cụ là thích ngắm trăng, uống trà và thưởng bánh. Đó. Cái bánh này nó rất là ngọt, nhưng mà uống cái trà này nó sẽ làm giảm độ ngọt đi và nó thơm nồng. Rồi, mình sẽ đến với cái bánh đầu tiên. Chúng ta sẽ ăn thử cái bánh vi cá hảo hạng này. Đó, vi cá. Wow. Vi cá. Rồi, chiếc bánh đầu tiên mình mở thử ngày hôm nay đó chính là chiếc bánh vi cáo hảo hạng 1 trứng. Đó. Chúng ta phải thử cái chiếc bánh này. Đó. Đây. Vi cá 1 trứng đây. Đây là em nói trước khi bóc này. Có tên là đây, cái hình họa tiết là chữ Phúc nhá. Bóc thử luôn. Mình sẽ cắt thử cho anh em xem bên trong nó như nào và ăn thử nó như nào luôn. Đi kèm chúng ta sẽ có một gói hút ẩm này, do not eat này. Đây chiếc bánh đây, hơi méo. Chiếc bánh mình cầm trên tay hơi méo anh em ạ. Ui ôi, chiếc bánh vi cá hảo hạng hơi méo. Lấy cái đĩa. Rồi chúng ta sẽ cắt thử luôn. Nào xem cái vi cá này nó có cái gì nhá. Tí nữa mình sẽ xem cái menu của nó sẽ có cái gì. Mình sẽ cắt thành cắt như này. Cắt này xong chia cho mọi người luôn anh em nhé. Đó. Cắt để chia cho mọi người luôn. Wow. Đây. Đây. Đây là một nửa chiếc bánh. Em có thể thấy là ở đây chúng ta sẽ có một cái nhân trứng này. Chỗ này mình nhìn thấy có vừng này, có mứt bí rồi rất nhiều thứ luôn. Rất nhiều thứ luôn. Đó. Mình sẽ cắt tiếp nhá. Mình sẽ cắt tiếp cái phần này. Để cắt to này xem nào. Vỡ cái trứng rồi. Đây. Đó. Bên trong này tán hết lạp xưởng các kiểu thôi các bạn. 800.000 đấy. Như vậy tính ra thì 800.000 chúng ta sẽ có là 4 chiếc bánh, 1 hộp chè. Thì như vậy khoảng là 200.000 một chiếc bánh này. Đó. Mỗi miếng này là 50.000. Mỗi miếng này mình cắt là 50.000. Hôm mình chỉ ăn 25.000 thôi. Rồi. Cái đầu tiên nhá, đây mình cắt thử này, có cả trứng này, ăn thử xem như nào.
Đó. Trong nó có thịt bò khô, ăn dai dai. Cái nhân bánh thì nó hơi vữa vữa anh ạ. Ngấy lắm, ăn một miếng là ngấy. Cái này công nhận nó bóng cái bánh này chỉ biếu à, ăn thì rất là ngán luôn. Nó khá là ngọt. Ngon. Cái đầu tiên nó chính là cái vi cá. Vi cá. Cái này nó không ghi mãi nhỉ. Đây, vi cá hảo hạng nha anh em. Đó. Mình xem thành phần của vi cá là có gì. Vi cá này: bột mì, mạch nha, lạp xưởng, hạt mè, hạt điều, hạt dưa, mứt gừng, mỡ heo, mứt bí, mứt chanh. Trong này không có vị thịt bò khô, nhưng mà sao mình ăn mình thấy có vị thịt bò khô nhỉ? Ăn nó cứ sột sột ấy. À, có thể là cái lạp xưởng anh em ạ. Lạp xưởng. Rồi, chúng ta xong đĩa đầu tiên là bánh trung thu vi cá. Mình sẽ cho ở đây để ý cho mọi người ăn. Tại vì cái này thắp hương rồi anh em ạ. Đó. Rồi, tiếp theo nào, chúng ta sẽ ăn thử cái này. Cái bánh này rất là hay, nó tên là hải sâm. Tôi cũng chưa ăn hải sâm bao giờ các bạn, tôi rất là tò mò luôn. Thử cái hải sâm này xem nào. Rồi, hải sâm như không? Hải sâm hảo hạng này. Chúng ta sẽ ăn thử hải sâm xem như nào. Đó. Trong có ông gói hút đâu. Cái này cũng hơi méo. Không nhận bánh BBK làm chán được không ạ? Méo nhìn này. Hộp thì đẹp nhưng bên trong bánh thì méo mèo. 800.000 đấy. Không phải bôi nó xấu nhưng mà bánh 800.000 mà sao méo thế. Mình sẽ cắt làm đôi nhá. Cắt làm đôi xem bên trong nó có gì trước. Hải sâm này. Wow. Nghe ô, rắc rào phết. Đây. Ủa, cái trứng thì lại lọt sang tận bên này không ạ? Cái trứng này người ta không làm lọt vào giữa được. Ở đây thì mình cũng nhìn thấy là chúng ta sẽ có lạp xưởng này, vừng, các loại mứt bí. Đó. Đây có một cái trứng nữa này. Đó, một cái trứng. Mình sẽ tiếp tục cắt đôi cái này ra. Cắt đôi cái này ra. Đó. Đó. Đây, cho anh em xem này, 4D luôn này. Trứng này. Cái đỏ đỏ là chắc là cái lạp xưởng các kiểu ấy, các loại mứt này. Đó. Mình sẽ cắt tiếp nhá. Cắt đấy 1/4 này rồi chúng ta sẽ ăn thử. Cái này là hải sâm đấy. Không biết hải sâm nó ở chỗ nào. Đây. Đây, chắc là cái hải sâm là cái này không ạ? Đây, cái hải sâm tôi đoán là cái này. Đó, cái hải sâm. Ăn thử nhá. Cái trứng này ăn tanh tanh gây gây. Trong mình đừng có được ham ăn trứng tanh á, đúng không? Không muối rồi. Mình vừa cắn vào cái hải sâm rồi. Ăn nó như nấm ấy. Mùi lá chanh, sột sột của cái lá sườn, khá là ngọt. Ăn cũng khá là ngấy anh em ạ. Ngấy á. Tôi chỉ cần cắn đến đây tôi đã thấy ngấy, nó trọn óc rồi. Ngấy á. Ngấy là ngán lắm không ạ? Cái đúng là đẹp mà ăn ngấy lắm. Ồ, chúng ta vừa thử cái bánh hải sâm đúng không? Cái vị hải sâm. Đó, bỏ sang bên. Tiếp theo chúng ta thử sang cái trà chanh matcha này. Ôi ngấy quá. Nó ngọt, ăn nó đượm dọc lên mà đến đau cả đầu vì ngọt. Tao bỏ ra. Đây, cái này là cái trà xanh matcha. À, quên mất không. Cái hải sâm này cho xem các ông là sẽ có cái vị gì nhá. Cái hải sâm này, mạch nha, dầu tinh luyện, là hạt mè, hạt điều,
mứt chanh, mứt bí, trứng vịt muối, hải sâm, có cả hải sâm Nam Pông. Nó khác với cái vi cá là có hải sâm thôi. Hai cái này thì đều có trứng vịt muối Nam Pông các kiểu. Cái vi cá thì nó có một ít 1,7 bao nhiêu. Nó có 0,5% vi cá thôi rồi, không thấm vào nhiều. Mình sẽ thử cái này, cái trà xanh này. Hai cái này nó ngọt lắm anh, ăn xong bây giờ nó vẫn còn ngọt. Cái trà xanh này thì nó khá là tròn. Đây, nó ra cả chữ AD các kiểu này. Đó. Mình sẽ cắt luôn. Ngọt quá. Chúng ta nó còn dính ở dao này, ui rồi ôi. Chúng ta sẽ thử cái này. Wow, cái này thì ngon. Cái này thì nó là nhân đậu xanh nha anh em. Trong nó có một quả trứng này. Đấy, nhân đậu xanh trứng. Cái này thì đơn giản dễ ăn này, nó giống kiểu bánh nướng thôi. Đây mình sẽ cắt cái chỗ phần nhiều trứng này cho anh em xem nhé. Đây. Đây là phần quả trứng này. Quả trứng này thì người ta căn cũng rất là khó để nó thẳng vào giữa nha anh em. Lúc mà viên nhân thì trước mình có làm cái series làm bánh nướng rồi. Thử làm luôn cả bánh nướng cho em như nào rồi. Thì rất khó để có thể bánh này nó trứng nó vào giữa được. Phải thợ rất là kinh nghiệm cao mới làm được. Hôm nay chắc họ làm máy rồi. Đây, sẽ thử này. Đây, lấy cái miếng này ít trứng này. Đây nhiều trứng cho ai ăn nha. Nữa mình ăn cái kia nhiều trứng rồi. Thử nhá, cái vị trà xanh matcha này, bánh này chỉ có màu xanh và vẫn có cái logo. Nhưng cái này là logo nó họ cùng một khuôn mà. Ăn được. Đang ăn hai cái này. Hai cái này mình thấy nó hơi chảy nước rồi này. Cái này thì ăn được à? Ngon. Thơm lắm, ăn như kiểu kem. Thơm. Một chát chát, một vị trà xanh. Trong ba cái mình ăn mình thích nhất cái này. Ngon nhất. Dễ ăn. Đỡ ngấy. Ngon. Được. Ngọt quá anh ạ. Cái trà xanh này chúng ta sẽ có là bột mì, mạch nha, dầu tương luyện, trứng vịt muối này. Thực ra nó cũng không có gì quá đặc sắc cả, có hương trà thôi. Đó. Mình sẽ thử cái cuối cùng nhá. Đây là cái cuối cùng trong series bánh 800.000 này. Đó là bánh đậu xanh hạnh nhân. Hai cái đậu xanh này thì như vậy chúng ta sẽ có hai cái nhân thập cẩm, hai cái nhân đậu xanh. Không có bánh nướng, không có bánh dẻo nha anh em. Cộm này không có bánh dẻo, toàn bánh nướng thôi. Cái nhân matcha này thì nó đặc biệt nhất nó sẽ là cái vỏ bánh màu xanh. Còn cái này thì nó là vỏ bánh giống bánh nướng đi thôi. Đây, cái này thì lại tròn này. Sao mấy cái kia sao méo thế? Cái này khi cắt ra thì anh em buộc anh em để tủ lạnh nhé, nó chảy nước. Bánh này mình thấy cái bánh nướng nó đang hơi chảy nước rồi. Rồi. Wow, cái này thì nó nhân vàng luôn. Cái kia họ làm nhân xanh đè luôn này. Trứng nó hơi chảy rồi này. Đó. Rồi ta sẽ cắt ra. Mình chắc là mình chỉ ăn 1/4/4 của cái này thôi. Không thể là ăn được một góc rồi, nhiều người lắm. Đây, thử cái miếng này nhá. Đây. Đây là cái bánh trung thu nhân đậu xanh hạnh nhân. Sao mình chả thấy hạnh nhân đâu. Cái này cũng dễ ăn này. Cái này nó còn thơm hơn cái chanh này. Cái này nó có vị thơm mùi trứng nhiều hơn. Còn cái này nó sẽ có vị trà xanh, ăn hơi chắc chắc. Cái này dễ ăn nhất này. Mùi như kiểu kem đậu xanh ấy. Ngon, cái này dễ ăn này. Rồi, cắt đi, ngoài nữa, đấy lắm rồi không ạ? Cho ăn thử có 1/4 này, 1/4 này, 1/4 này. Rồi lắm mình ăn được nửa cái rồi. Tầm mình ăn được nửa cái bánh rồi. Đó. Rồi như vậy tổng kết lại trong video ngày hôm nay thì mình đã ăn thử 4 cái vị bánh này. Cái này là vị cá này. Cái này là hải sâm này. Cái này là matcha đậu xanh này. Cái này là đậu xanh hạnh nhân này. Của cái bánh trung thu BBK Phúc Việt trị giá 800k. Còn cái hộp chè này thôi chắc là để biếu ai biếu. Thật sự là sau khi ăn xong thì ngấy quá câu ạ. Ôi dồi ôi.
Và trong 4 cái bánh này thì mình thích nhất là cái bánh nhân đậu xanh hạnh nhân này, dễ ăn này, ăn nó khá là lạt và dễ ăn. Còn những cái hải sâm hay là vi cá cái tên thì rất là oách, mà ăn ngấy lắm, nó giống kiểu bánh nướng truyền thống thôi mà, không khác gì đâu. Nói chung là điểm của các cái bánh này ăn rất là ngọt, rất là ngán, ăn giỏi lắm được nửa cái này là ngấy đưa đường. Ông nào mà ăn được gặp được cả cái này thì tôi cũng rất là thán phục luôn. Rồi một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip, và nếu thấy video hay và ý nghĩa thì các bạn nhớ like, subscribe của kênh và chờ đón các video tiếp theo. Chúng ta sẽ có những cái trải nghiệm các món ăn khác nhá. Ok, xin chào và gặp lại.